Xin chào mọi người. Hôm nay mình làm một cái video này để chia sẻ mọi người về cách chọn cái motor của web dầu. Thì hôm qua đấy, mình đã làm một cái chia sẻ video là mình thay cái motor gắp dầu này. Trước ấy, thì mình dùng cái motor này, đấy, là mình thay vào cái gắp dầu. Thì nó chạy được một thời gian, thế xong bắt đầu là do mình lật cái cuộn web ấy, lật cái cuộn web để mình tái sử dụng. Thế sau đấy rồi không quấn hết, thế là bị cái nô sấy ấy, nó quấn cái giấy dầu vào và nó làm cho vỡ một cái bánh răng. Thì mình cứ tưởng là nó hỏng cái motor. Đấy, thế là mình loay hoay mình thay motor thì mình thay sang cái motor này. Thay vào motor này vào thì nó cứ báo lỗi là SC 540 gạch 0001020304. Đấy, nó cứ báo lỗi như thế. Thế thì sau đấy là mình tháo cái cuộn web ra ngoài, mình test thử đọc cái motor này, thì nếu mà chạy không tải thì nó không báo lỗi. Vào 5804055 đấy, để bật cái motor này lên thì nó không báo lỗi. Thế nhưng mà khi lắp vào máy thì có tải vào thì nó lại báo lỗi, chạy được vài tờ hoặc là nhiều khi chưa chạy nó đã báo lỗi rồi. Thì mình bảo rõ ràng cái đợt trước mình thay cái motor màu xanh này vào thì chạy hơn năm không vấn đề gì liên quan đến cuộn web. Chỉ mỗi hôm đấy là mình làm nó bị vỡ bánh răng, mình thay bánh răng thôi. Thế mà lần này mình vẫn thay cái motor này vào thì không được, nó lại cứ báo lỗi như thế. Thế thì mình vẫn nghĩ là chắc chắn là nó vẫn là nguyên nhân do motor rồi, bởi vì là mình quay tay thì nó rất chi là trơn. Thế thì cái kinh nghiệm mà sửa cuộn web của mình ấy thì bây giờ mình sẽ chia sẻ với mọi người cứ làm theo, mình đảm bảo chắc chắn là sẽ thành công. Đấy, thì đầu tiên ấy là mình sẽ phải dùng một cái nguồn 5V này, cái nguồn tổ ong hoặc nguồn gì được, nhưng miễn là 5V nhé. Đấy, thì đây nó có điện áp ra là 5V. Đây mình đo thử cho mọi người xem. Thế sau đấy là mình cầm hẳn cái cuộn web ấy lên trên này, tức là mình tháo hẳn cuộn web ra. Bây giờ mình sẽ khảo sát ở ngoài cái cuộn web đấy, ở ngoài trước. Đấy, ví dụ đây mình đo thử điện áp nhé. Đây mình sẽ phải chuẩn bị một cái nguồn 5V như này. Đấy, 4.949V này. Đấy, thì đây là cái điện áp của cái này, nguồn 5V. Thế sau khi mà có cái nguồn 5V này rồi ấy thì bắt đầu là mình test thử đây là tất cả đây, mình có rất nhiều loại motor. Đây là toàn bộ những motor đồ chơi trẻ con nhé. Đấy, mình tháo ra và mình để thay dần. Thế thì mình lắp cái motor này vào này thì nó lại báo lỗi như thế. Lắp cái motor này cũng vẫn báo lỗi như thế. Mình lắp lại cái motor này, lắp lại cái motor màu xanh này, mình bảo là nếu mà thế thì lắp lại cái motor màu xanh này, bởi vì motor màu xanh này nó vẫn quay. Đấy, thế thì mình định lắp lại cái motor màu xanh rồi, thế xong bắt đầu là mình bảo thôi, quyết định là sẽ phải tháo cuộn web ra ngoài và là mình sẽ phải làm một cái khảo sát xem là nó có sự khác biệt gì ở các motor này không. Và mình lần lượt đánh số trên những cái motor này lần lượt là 1 2 3 4. Thế sau đấy rồi mình đo thử cái ôm, cái đo ôm ở trên hai cái đầu cuộn dây của cái motor này. Ví dụ như là 1 là 4 ôm, 2 là 4 ôm, 3 là 5 ôm, 4 là 6 ôm, 5 là 2 ôm chẳng hạn. Thì sau khi mình đo xong ấy thì mình nhận thấy là hai cái motor màu đỏ này, đấy, nó có số ôm rất là nhỏ. Bởi vì nó có cái số ôm nhỏ cho nên là cái điện áp tiêu thụ ở cái hai motor rất lớn. Thế là mình quyết định đi mình đo dòng điện một chiều ấy. Đấy, thì để mà đo dòng ấy thì mình sẽ dùng một cái que đỏ của cái đồng hồ, mình cho vào cực dương như này. Đấy, que đỏ vào cực dương này. Một cái que âm thì mình nối vào mấy cả âm của cái này. Và cái que đen của cái đồng hồ này. Đấy, thì mình sẽ để vào vị trí của motor. Đây, mình sẽ đo thử cho mọi người xem nhé. Đây là cái đồng hồ đo dòng này. Thì trên đây là mình để thang đo là DC mA 250. Đấy, thì chiều nay mình tham khảo qua ấy, thì là cái thông số của cái động cơ này, của cái động cơ web dầu ấy, hoặc là cái động cơ ở trong cái cuộn lau cao áp ấy, thì nó dùng một cái động cơ 5V DC, tốc độ quay là 4.500 vòng một phút, cái công suất là 0.46W. Thì từ 0.46W này mình chia cho 5V ấy, thì mình tính được ra là cái dòng qua cái động cơ này nó chỉ khoảng 100 mA thôi.
Còn nếu mà cái dòng ấy nó quá cái này khoảng nó cho phép là khoảng 20 đến 30%. Nếu mà cho nó quá cái đấy thì là nó sẽ báo lỗi. SC 540, 541, 542 540, 541, 542 gạch 0001 0204 ấy. Là thế. Thì nó liên quan cái con vi xử lý nó sẽ biết là cái dòng ở cái động cơ tăng cao hay thấp. Đấy, trong trường hợp mà nó cao quá thì nó sẽ ngắt, nó sẽ không cho cái motor làm việc nữa, bởi vì nó biết là cái motor đang bị quá tải rồi, nếu mà chạy nó sẽ cháy motor, nó hỏng thì nó sẽ báo lỗi. Đấy, thì đấy là cái nguyên lý của con web nhé. Thì từ cái dòng này, dòng làm việc này nó khoảng 0.92 mA này, thế mình mới tìm thử xem là tại sao cái cuộn cái con motor này lắp vào thì nó lại báo lỗi. Đấy, thì đây mọi người, mình đo thử cái dòng qua đây nhé. Đây là kim đang là không, cái đồng hồ này không chính xác lắm, nhưng mà đây mình đang để thang 250 mA này. Đấy, bây giờ mình cho vào đây cho motor nó chạy này. Đấy, mọi người thấy không, nó vọt phát lên qua 250 mA luôn. Đấy là còn chưa tải nhé, còn nếu mà có tải vào nữa thì nó còn lên kinh khủng nữa. Đấy, mà thấy không, kim nó kịch phát luôn này, đây 250 này. Vậy là cái con này nó vượt quá hơn 2,5 lần cái điện cái dòng điện cho phép, cho nên nó báo lỗi là đúng rồi. Vậy con số 5 là mình bỏ luôn này. Đây con số 3 nhé, mình đo thử này. Đấy, cũng vượt quá luôn này, kịch luôn này mọi người. Đấy, mặc dù là những cái motor này nó bằng nhau, trông nó bằng nhau như này thôi, nhưng mà cái dòng nó lại khác nhau. Đây mình đo cái con xanh này, con mà mình dùng hơn 15 đây nhé. Đấy, con này là dùng hơn 15 này. Đây, lên tí nữa để xem kim đồng hồ nó dễ này. Đây mình cho chạy nhé. Đấy các bạn ạ, nó quay mạnh như thế này, nó quay tít này mà dòng nó mới chỉ có là khoảng 120 mA. Thì vậy là cái con xanh này thì nó cũng nằm ở cái ngưỡng trên rồi, nhưng mà nó vẫn ở trong cái giới hạn cho phép. Tức là con này dùng thì vẫn ok, không vấn đề gì. Đấy. Thế còn đây mình thử một cái con này là con số 4 này. Con này cũng là con ở động cơ đồ chơi của trẻ con nhé. Đấy, con số 4 này. Các bạn thấy không? Cái dòng làm việc của nó này nó chỉ rơi vào khoảng 70 hoặc 80 thôi. 70 hoặc 80 mA. Đấy. Vậy là nếu như lắp cái con này vào ấy, thì mình đảm bảo là không bao giờ báo lỗi luôn. Những con này sẽ là ngon luôn này. Đấy. Con này sẽ là ok luôn. Đấy. Thế còn hôm nay ấy, thì mình kiếm được một con motor này. Con motor này con này rất là xịn luôn. Con này thì mình đảm bảo là xịn hơn cả cái hàng hãng luôn đấy, hơn là cái motor của hãng. Đấy, con này nó cũng có thông số này. Con này thì các bạn sẽ phải đóng cái trục này ra, xong bắt đầu mình mới lắp cái xoắn vào đây, và mình đóng cái đầu này ra, xong đâu là mình đóng cái đầu này ra, bắt đầu là đóng cái này lại vào cái này thì nó ok luôn. Đây, con này của mình cực kỳ xịn luôn. Con này là nó chỉ có, mình kiếm được con này đây, khảo sát cho mọi người xem nhé. Con này là nó có sẽ hai cái jack cắm này để nó cắm vào đây để cấp điện này. Đấy, thì mình đã hàn trực tiếp ở trên cái web rồi. Đây, bây giờ mình đo thử cho mọi người xem nhé. Đấy, dòng nó chỉ rơi vào khoảng 50 mA thôi. Đây, có tải lên này. Đấy, có tải này, mình cho tải vào này, nó mới chỉ lên khoảng 80 gần 100 thôi. Đấy. Đấy, vậy là cái con này là con ở motor gương này, cái gương ô tô ấy, gập hoặc là mở ấy. Đấy, thì con này mình đảm bảo là xịn hơn con của hãng luôn. Nếu mà con của hãng ấy, mình hôm nay mình khảo sát thử mấy chỗ ấy là nó rơi vào khoảng 500-600 một con motor này. Trong khi đó là cái motor, nếu mà cái motor của tàu nhé, của tàu thì nó rơi vào khoảng 150.000. Đấy, nhưng mà cái motor này cực kỳ ngon luôn. Motor này thì mình đảm bảo nó dùng thì chắc là phải vài năm, không phải nghĩ đến cái đoạn mà hỏng. Thế thì hôm nay là mình quyết định là mình thay con motor này vào. Thế còn đây, nếu mà các bạn mà muốn thay những cái motor này vào này, thì bao giờ các bạn cũng là ví dụ như cái này của nó này, đây cái phần nhựa này, nó dạng như này, thì các bạn phải dùng cái rũa ấy, cái sau đấy mình sẽ rũa cái nhựa đi, nó vát đi thành như này này. Đấy, rũa vát hai bên này, vát hai bên này, rũa vát đi hai bên này đi,
Thế xong bắt đầu là bởi vì phải vát như này ấy, thì mình mới đút được vào cái khe, chứ còn nếu mà không, ví dụ như cái con này thì cái trục của đằng trước này thì cái đằng sau nó tròn này, nó vừa cái khe luôn, cái đằng sau nó như này nó vừa cái khe luôn. Thế còn như cái này ấy, thì cái đằng sau nó là cái phần này này. Đấy, thì cái đằng sau nó to hơn cái khe của cái động cơ, cho nên là mình sẽ phải rũa hết cái phần này đi, rũa sang cả phần này đi để chia làm sao cái này nó vẫn nằm ở giữa nhé. Các bạn rũa này đi, rũa bên này đi. Đấy, để cái đầu này nó vẫn còn gắn được hai cái nhựa này, nó cố định là không sao, không vấn đề gì cả. Bởi vì cái motor này nó không, tức là như nào nhỉ, nó không phải là cái motor công suất lớn, cho nên là nó chỉ cần cái này nó quay nhẹ nhàng là ok rồi. Đấy, tất cả những cái motor này các bạn nó phải đóng trục ra nhé, bỏ cái trục này ra. Đấy, mình có cho một cái gì mình lạy cái này ra. Thế sau khi mà mình khảo sát là mình thấy cái motor này ok rồi. Đấy, thì mình khuyến cáo là mọi người là dùng cái động cơ nào cũng được, nhưng mà miễn là cái dòng làm việc cho cái motor thay cho cột web ấy, thì cái dòng nó phải là khoảng 130 đổ lại, 130 mA đổ lại. Chứ còn vượt quá cái đấy là nó sẽ báo lỗi nhé, vượt quá 130 mA. Thế sau khi mà mình chọn cái này là cái để mà mình thay rồi, sau đấy mình lắp mình thay vào, thế sau bắt đầu mình sẽ để như thế, bắt đầu mình cấp cái điện áp 5V ở trên cái củ này vào trong cái cột web ấy. Xong là mình sẽ đo, mình xem là tất cả những cái cơ cấu bánh răng nó quay xem là có cái vấn đề gì không. Và sau khi mà nó quay không còn vấn đề gì rồi ấy, thì lúc đấy bắt đầu là mình lắp xuống máy và mình chạy là ok luôn, không vấn đề gì luôn các bạn ạ. Cho nên là đối với cột web ấy, thì khuyến cáo mọi người là mình sẽ phải dùng một cái nguồn 5V này. Mình khảo sát nó riêng nó ở ngoài, cấp điện áp cho cái motor để bởi vì cột web nó chỉ có mỗi motor thôi, cho nên là mình sẽ cấp cái điện áp này vào hai cái đầu motor này để cho motor nó chạy để mình xem cái bánh răng nó quay như nào. Đấy, có kẹt gì không. Như con này cực kỳ êm này các bạn này, gần như không nghe thấy tiếng luôn. Đấy, cái motor này mà cái dòng nó rất là bé, dòng nó nhỏ. Đấy, thì mình nghĩ là cái motor này ngon, có vẻ là ngon. Đấy, còn đâu là đây, ví dụ như cái nhựa cái này các bạn rũa làm thế nào để nó vừa cái khe. Đấy, ví dụ như này mình rũa này. Đấy, các bạn thấy không, nó đi hết cái phần nhựa mạt này, miễn là làm sao cái này nó vào cái khe. Rũa này nó nhanh lắm, bởi vì cái nhựa này dùng cái rũa này, rũa một tí là nó đi hết cái phần nhựa này. Thế sau khi mà nó có cái khe này đút vừa rồi là coi như là các bạn có thể lắp cái motor này vào. Thế còn đây nhá, mình cũng lưu ý một cái nữa là cái chiều quay của motor phải như thế nào cho nó đúng này. Thì trên này là mình đã vẽ sẵn này. Khi mà mình ngửa cái trục lên trên trời ấy, thì cái chiều quay nó phải cùng chiều kim đồng hồ. Bởi vì mình hàn ở đây này, bên này là dương hoặc là bên này là âm chẳng hạn. Đấy, khi mình hàn vào xong mình cấp cái điện áp 5V vào đây, ví dụ như dương vào đây, âm vào đây, mà mình thấy nó quay cùng chiều kim đồng hồ, tức là như thế này mình cấp điện áp vào hai đầu này là ok. Trong trường hợp mà nó quay ngược chiều kim đồng hồ nhé, thì các bạn phải đảo lại cái cực tính cấp vào động cơ này. Ví dụ như là bên này là dương thì bên này là đổi từ âm sang dương, dương sang âm để nó quay cùng chiều kim đồng hồ. Đấy, bao giờ cái trục này khi mình ngửa lên đây, ngửa lên như này thì cái chiều quay của nó phải là cùng chiều kim đồng hồ như này, bao giờ nó cũng phải quay cùng chiều kim đồng hồ như này thì là sẽ là ok. Đấy, thì sẽ là ok. Thế còn nếu mà các bạn mà làm theo những cái video trước của mình ấy, mà mình bảo là thay cái động cơ của cái motor ô tô thứ đồ chơi vào ấy, những cái động cơ này các bạn mua ở ngoài ấy, nó chỉ có khoảng 7 hoặc 8 nghìn đấy, 7 hoặc 8 nghìn. Hôm nay mình có xem qua Shopee rồi, đấy là motor mới luôn nhá. Ví dụ như mua chục cái mới có 80 nghìn thôi, chưa bằng một cái motor của hãng. Về mình mài tí, mình hàn nó phát là xong, chả có lý do gì mà phải mua cái motor mới cả các bạn ạ. Nhưng mà miễn là mình phải mua đúng loại này. Thông thường như mình thấy là cái loại đỏ này nó ăn dòng lớn này, bởi vì là công suất nó lớn hơn. Đấy, còn như cái loại vàng này, bé này đấy, thì cái loại này là ok luôn này. Đấy, hai cái này của mình là đang ok, vàng và xanh này. Thì các bạn cứ lấy cái dòng mà khoảng bởi vì cái này bây giờ mình không biết đo là điện áp.
Đấy thì mua thì có thể là các bạn mua mỗi loại 1-2 chiếc đấy về mình thử. Nếu mà mình có đồng hồ này thì mình sẽ đo dòng điện đấy, đưa về thang đo dòng điện này. Đấy thì khi mình đo cái dòng điện đấy, cứ miễn là làm sao nó dưới 100, khi mà nó chạy ấy, cứ dưới 100 là ok, thì lúc đấy là có tải vào thì nó sẽ trên 100 một ít. Thế nếu mà nó từ 100 vượt quá 150 ấy, thì nó sẽ báo lỗi, bởi vì là lúc đấy là con vi xử lý nó sẽ biết là quá dòng, cái động cơ này nó đang chạy quá tải, nó sẽ ngắt, nó sẽ báo lỗi cho cái máy photo. Còn nếu như mà nó dưới cái 150 ấy, thì các bạn chạy thoải mái thì không bao giờ xuất hiện cái lỗi đấy cả. Đấy. Thế thôi, hôm nay mình chia sẻ về cái cách chọn cái motor của cuộn quét dầu đấy nhé. Hy vọng là nếu mà các bạn nào mà làm theo cái video trước của mình ấy, khi mà mình thử cái motor mà không được ấy, thì có thể là mình sẽ xem xét để mình chọn lại cái motor cho nó hợp lý, và mình khẳng định là chắc chắn là được. Các bạn cứ thay những cái loại motor này cho nó rẻ, bởi vì làm nghề photo này không được nhiều tiền, chả có lý do thì mình phải dùng những cái hàng đắt, hàng xịn, hàng hãng cả. Nhiều khi làm cả ngày không được bằng cái tiền mà linh kiện mình bỏ ra mình mua. Đấy. Đấy, còn nếu mà anh em là thấy hay like thì cho mình xin một like và subscribe kênh nhé. Đấy, thì hôm nay là đây là cái kinh nghiệm chia sẻ của mình, bởi vì mình cũng loay hoay cả buổi tối qua không được, hôm nay phát là xong luôn rồi. Rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người.